Vào năm 2005, các nhà khoa học tìm thấy một hành tinh có khí hậu gần như giống hệt trái đất, điều đó có nghĩa là nó có thể duy trì sự sống. Năm 2006, NASA chế tạo thiết bị truyền dẫn mạnh nhất và khởi động dự án Beacon. Một đài quan sát đặc biệt được xây dựng ở Hawaii, nơi sẽ gửi đi một thông điệp bằng tín hiệu. Một vệ tinh quay quanh trái đất mỗi 24 giờ sẽ khuếch đại các tín hiệu đó và gửi chúng đến hành tinh mới, với hy vọng nhận được câu trả lời từ sự sống ngoài trái đất. Trong khi đó, Alex đang ăn mừng sinh nhật tại một quán bar cùng với anh trai mình, chỉ huy Seaton, người muốn Alex gia nhập hải quân cùng anh. Alex từ chối và Seaton đi tán tỉnh Samantha, người cứ đòi một chiếc bánh bê-tâu nhưng nhà bếp đã đóng cửa. Quyết tâm gây ấn tượng với cô, Alex chạy đến cửa hàng để mua một chiếc bê-tâu, nhưng nơi đó cũng đã đóng cửa. Cuối cùng, anh trèo lên mái nhà và rơi vào trong khi một tấm trần bị vỡ. Sau khi lấy một chiếc bê-tâu và hâm nóng nó, Alex để lại ít tiền trên quầy và dùng thang để trốn thoát. Tuy nhiên, anh bị ngã và làm hỏng rất nhiều sản phẩm. Vài giây sau, cảnh sát đuổi theo Alex trên phố. Anh cố gắng đưa chiếc bê-tâu cho Samantha trước khi bị trích điện. Sáng hôm sau, Seaton mắng Alex vì đã gây rối. Tệ hơn nữa, Samantha là con gái của một đô đốc, nên Seaton cũng có thể gặp rắc rối trong công việc. Seaton phàn nàn về việc em trai mình không có việc làm và không có tinh thần trách nhiệm trước khi thông báo rằng anh sẽ ép Alex gia nhập hải quân. Một thời gian sau, một sự kiện được gọi là Gym Park được tổ chức tại Hawaii. Hàng chục con tàu đã đến để tham gia cuộc tập trận hải chiến lớn nhất thế giới, vốn được cho là để thúc đẩy sự hợp tác giữa các quốc gia. Trước cuộc tập trận chính thức, họ chơi một giải bóng đá mini. Alex đã trở thành đội trưởng của đội Mỹ và hiện đang hẹn hò với Samantha. Trong trận chung kết với Nhật Bản, Alex bị đá vào mặt và được hưởng một cuộc phạt đền. Seaton chỉ ra rằng anh bị chấn động và một cầu thủ khác nên sút, nhưng Alex hét vào mặt đồng đội và tự mình thực hiện. Anh sút rất tệ và Nhật Bản đã thắng trận đấu. Đêm đó, Alex hứa với Samantha rằng anh sẽ xin phép cha cô để cưới cô, mặc dù anh nghĩ đó là một truyền thống lỗi thời. Trong khi đó, tín hiệu được gửi bởi dự án Beacon tìm thấy thứ gì đó trong không gian. Ngày hôm sau, Đô đốc Tê Dân có một bài phát biểu trong lễ khai mạc. Alex đến muộn và lẻn vào để tham gia cùng đội của mình trên tàu, điều này chắc chắn đã bị các cấp trên chú ý. Trong bữa tiệc sau đó, Samantha thuyết phục cha mình cho Alex 5 phút để nói chuyện, nhưng rõ ràng là Tê Dân không thích anh. Một Alex rất lo lắng đi vào phòng tắm để tập những gì anh sẽ nói, và bị Nagata, cầu thủ đã đá anh, chế nhạo. Một cuộc cãi vã nổ ra và kết thúc bằng một trận đánh nhau. Vài giây sau, họ đang ở trong văn phòng của Tê Dân, giả vờ rằng họ vừa gặp tai nạn, nhưng Tê Dân không tin và mắng cả hai. Sau đó, Tê Dân yêu cầu được nói chuyện riêng với Alex để nói với anh rằng anh đang lãng phí khả năng của mình và Samantha có thể có người tốt hơn. Ngày đầu tiên của sự kiện diễn ra tốt đẹp và mọi người đều thể hiện được tinh thần đồng đội của mình trong khi chỉ huy số lượng lớn tàu, máy bay và trực thăng. Đêm đó, Seaton xác nhận rằng Alex sẽ bị đuổi khỏi hải quân sau khi cuộc tập trận kết thúc vào ngày hôm sau. Samantha tiếp tục công việc của một nhà vật lý trị liệu. Cô được phân công cho Mick, một cựu đại tá, người đã mất cả hai chân trong khi làm nhiệm vụ chiến đấu. Anh đã rất chán nản kể từ đó, vì vậy Samantha đưa anh đi leo núi và cố gắng dạy anh một cách nhìn mới về cuộc sống. Trong khi đó, một vật thể khổng lồ bay qua sao Mộc và tách thành 5 mảnh. Cục liên lạc ngoài trái đất phát hiện điều này trên radar của họ và ngay lập tức gọi cho NASA, không quân và dự án Beacon. Các vật thể đang bay theo đội hình và đang bay thẳng đến trái đất. Điều đó có nghĩa chúng là các phi thuyền thông minh chứ không chỉ là những tiểu hành tinh ngẫu nhiên. Một trong những con tàu này đâm vào một vệ tinh và tách ra khỏi nhóm khi nó vỡ tan. 4 phi thuyền rơi xuống Thái Bình Dương, được Samantha và Mick nhìn thấy từ trên đồi. Con tàu bị vỡ đâm vào Hồng Kông, phá hủy nhiều tòa nhà và giết chết hàng ngàn người trong quá trình này. Các mảnh vỡ rơi xuống giết chết thêm hàng ngàn người nữa khi họ cố gắng chạy trốn. Chẳng bao lâu, các kỹ thuật viên xác nhận rằng các con tàu đến từ hành tinh mới. Điều đó có nghĩa là chúng đang phản hồi tín hiệu do con người gửi đi. Tất cả các tàu ở Hawaii tạm dừng cuộc tập trận và bắt đầu tìm kiếm các con tàu trên đại dương, mặc dù chúng không xuất hiện trên radar của họ. Các nhà khoa học Trung Quốc lấy mẫu con tàu bị vỡ và phát hiện ra nó được làm từ một vật liệu không xác định. Các mô hình lưới của nó dường như là một đơn vị liên lạc. Vài giờ sau, các con tàu ở Hawaii nhìn thấy một thứ gì đó kỳ lạ trên mặt nước, nhưng nó vẫn không hiển thị trên radar của họ. Một chiếc thuyền tiếp cận phi thuyền và cố gắng liên lạc, nhưng họ không nhận được câu trả lời. Alex nhảy lên khối kim loại và không có gì xảy ra, vì vậy sau đó anh cố gắng chạm vào cấu trúc chính, chỉ để một cú sốc điện hất văng anh ra. Trong khi cô dơ lao đến cứu anh, phi thuyền tích tụ năng lượng và bắn 2 chùm tia lên trời.
Điều này tạo ra một trường lực xung quanh khu vực, bẫy một nửa hạm đội bên trong. Những người bên trong trường lực không thể liên lạc với thế giới bên ngoài và radar của họ bắt đầu hỏng. Một máy bay chiến đấu cố gắng bay qua trường lực và phát nổ khi va chạm. Đột nhiên, các phi thuyền trồi lên khỏi mặt nước, cho thấy chúng rất lớn và rất tiên tiến. Khi Seaton hú còi tàu của mình để cảnh báo, một phi thuyền đáp trả bằng một sóng xung kích mạnh mẽ làm vỡ mọi cửa sổ và làm đau tai mọi người. Sau đó, hải quân bắn một tên lửa cảnh cáo nhưng không gây ra thiệt hại nào. Tàu của người ngoài hành tinh đáp trả bằng tên lửa của chính nó, vì vậy những người lính bắt đầu bắn để phá hủy chúng trên không. Thật không may, một tên lửa vẫn rơi trúng một con tàu và phát nổ, gây ra thiệt hại nghiêm trọng và giết chết một vài người trên thuyền. Đội di chuyển xung quanh phi thuyền và nổ súng, trong khi né tránh các cuộc tấn công nhắm vào họ. Seaton cũng ra lệnh khai hỏa từ tàu chính, nhưng hệ thống khóa của họ đã bị hỏng vì sóng xung kích và cuộc tấn công không hiệu quả lắm. Phi thuyền bắn trả lại họ, và một lần nữa những người lính không thể chặn được mọi tên lửa. Một cuộc phát nổ trên tàu, giết chết nhiều người và tạo ra một lỗ thủng làm ngập sảnh. Một Seaton tuyệt vọng ra lệnh cho người của mình tiếp tục bắn, nhưng kẻ thù trả đũa bằng một cuộc tấn công lớn hơn và toàn bộ con tàu phát nổ. Sau khi chứng kiến anh trai mình chết, Alex cho thuyền quay trở lại hạm đội. Anh biết rằng tất cả các sĩ quan cấp trên đã chết trong cuộc tấn công, vì vậy anh là sĩ quan cấp cao tiếp theo và do đó chịu trách nhiệm. Nóng lòng trả thù, Alex ra lệnh cho thủy thủ đoàn sẵn sàng cho một cuộc tấn công toàn diện. Trên tàu Nhật Bản, Nagato ra lệnh cho người của mình yểm trợ. Người ngoài hành tinh ngay lập tức bắn trả và vô hiệu hóa tàu của Nagato bằng một vụ nổ lớn. Alex muốn tiếp tục chiến đấu, nhưng thủy thủ đoàn của anh đã thuyết phục anh, vì vậy họ quay tàu và đi cứu những người lính Nhật Bản khỏi con tàu đang chìm của họ. Khi không có mối đe dọa nào, phi thuyền thu lại các khẩu pháo của nó. Tuy nhiên, cấu trúc chính của người ngoài hành tinh lại tích năng lượng và phóng ra một loạt máy hủy diệt, cùng với một phi thuyền nhỏ hơn. Hai máy hủy diệt đáp xuống căn cứ quân sự của Hawaii, phá hủy mọi tòa nhà, máy bay phản lực và trực thăng trên đường đi của chúng. Một máy hủy diệt khác đáp xuống thị trấn, làm gián đoạn một trận bóng chày. Nó dừng lại trước một đứa trẻ nhưng lờ nó đi, thay vào đó nó đuổi theo các máy móc và công trình khác như những cây cầu, khiến ông Tô rơi xuống vực thẳm. Trên đồi, Mick và Samantha nhìn thấy chiếc phi thuyền nhỏ hơn bay qua. Cảnh sát tìm thấy họ và yêu cầu họ rời khỏi khu vực, nhưng Mick ở lại vì anh muốn thấy người ngoài hành tinh. Phi thuyền hạ cánh cạnh đài quan sát và phi công bước ra để phân tích cấu trúc. Khi những chiếc xe cảnh sát xuất hiện trên đường, một sóng xung kích mạnh đã chặn chúng lại và phi công tấn công họ. Trong khi giải cứu những người Nhật Bản, thủy thủ đoàn tìm thấy phi công ngoài hành tinh bị rơi từ vụ va chạm vệ tinh. Họ tháo mũ bảo hiểm ra để nhìn kỹ hơn, chỉ để người ngoài hành tinh tỉnh dậy và tóm lấy mặt Alex. Điều này khiến anh nhìn thấy một viễn cảnh về những người ngoài hành tinh này tấn công và chinh phục vô số hành tinh trong vũ trụ. Đột nhiên, một vụ nổ đánh vào tường và hất văng mọi người xuống. Qua lỗ hổng trên tường, những người lính ngoài hành tinh vào tàu và đưa phi công của họ đi. Trước khi rời đi, Alex nghe thấy trên radio rằng hai người đã bị hạ gục ở một khu vực khác. Điều đó có nghĩa là một người ngoài hành tinh đã ở lại để phá hoại. Con tàu bị phong tỏa và một cuộc tìm kiếm bắt đầu. Khi một người lính đi lên cầu thang, anh ta đột nhiên bị kéo lên và ném qua hành lang. Trong phòng có hệ thống vũ khí, cánh cửa đột nhiên bị đá tung ra và người ngoài hành tinh đi xuống. Nó lờ đi người kỹ thuật viên và tiến hành quét vũ khí. Khi người đàn ông cố gắng ngăn cản nó, người ngoài hành tinh dễ dàng ném anh ta vào tường. Sau đó, người kỹ thuật viên bắt đầu tấn công người ngoài hành tinh bằng một công cụ, nhưng dễ dàng bị áp đảo và ném đi một lần nữa. Lúc đó, Alex bước vào và nổ súng, nhưng những viên đạn của anh không làm gì được bộ giáp. Trong khi người ngoài hành tinh đang bận tấn công anh, cô giờ xuất hiện phía sau nó và cũng bắt đầu bắn bằng nhiều loại vũ khí. Tuy nhiên, người ngoài hành tinh dễ dàng tước vũ khí và hạ gục cô. Alex bảo cô đến chỗ điều khiển vũ khí trước khi anh lao ra ngoài để dụ người ngoài hành tinh đi theo mình. Cô giờ di chuyển khẩu pháo và Alex nhảy qua lan can để ẩn nấp khi phát bắn cuối cùng đã giết chết kẻ thù của họ. Trên đồi, Mick và Samantha tìm thấy những chiếc xe cảnh sát bị phá hủy. Sau khi Samantha lấy chìa khóa từ một thi thể, cả hai nhìn thấy người ngoài hành tinh đang đến và vội vã trốn đi. May mắn thay, người ngoài hành tinh nghĩ rằng tiếng động phát ra từ những con ngựa và rời đi. Sau đó, Mick thu thập một số vũ khí trong khi Samantha cố gắng sử dụng radio từ chiếc xe duy nhất còn đứng vững. Đột nhiên, họ bị căn tiếp cận, nhân viên của đài quan sát. Anh giải thích rằng người ngoài hành tinh đã chiếm tòa nhà và đang cố gắng sử dụng các vệ tinh của trái đất để thiết lập lại liên lạc với hành tinh quê nhà của chúng, vì tàu liên lạc của chúng là chiếc đá bị rơi. Nếu chúng thành công, cả một đội quân ngoài trái đất sẽ đến trái đất. Trong khi đó, giới truyền thông cuối cùng cũng nhận được sự cho phép của chính phủ để thông báo rằng người ngoài hành tinh đang xâm lược,
và các nhà lãnh đạo khác nhau yêu cầu mọi người giữ bình tĩnh. Tuy nhiên, dân chúng vẫn hoảng loạn và các cuộc bạo loạn bắt đầu lan rộng trên đường phố. Trở lại tàu, một người lính đội mũ bảo hiểm của người ngoài hành tinh và nhận thấy nó rất giống với kính râm. Anh cũng nhớ rằng người ngoài hành tinh có đôi mắt giống như thằn lằn. Anh kết luận rằng giống như thằn lằn, người ngoài hành tinh yếu trước ánh sáng mặt trời và bộ giáp đang bảo vệ chúng. Thủy thủ đoàn bắt đầu thảo luận ý tưởng về cách sử dụng thông tin này. Điều này rất khó vì radar của họ không thể phát hiện người ngoài hành tinh. Nagato chỉ ra rằng người ngoài hành tinh không nhìn thấy con người, chúng chỉ phản ứng với các cuộc tấn công trực tiếp. Anh nghĩ rằng họ có thể sử dụng các phao thời tiết để thay thế radar vì chúng có thể đo được sự dịch chuyển của nước, điều mà các phi thuyền gây ra mỗi khi chúng di chuyển. Các kỹ thuật viên truy cập tất cả các phao trong khu vực và đã vẽ được cả một bản đồ. Alex rất ấn tượng đến nỗi anh giao cho Nagato phụ trách chiến dịch. Đội theo dõi biểu đồ và tìm thấy một phi thuyền ngay khi nó di chuyển, cho phép họ hành động nhanh và nổ súng. Thật không may, phát bắn đã trượt và phi thuyền bắt đầu di chuyển về phía hạm đội. Nhìn thấy một phi thuyền khác bay qua, Samantha ước gì cô có thể liên lạc với Alex để nói cho anh biết về đài quan sát. Căn giải thích rằng người ngoài hành tinh đang chặn liên lạc của họ bằng cách sử dụng một xung gây nhiễu, nghĩa là nó không phải là một bức tường hoàn toàn và có thể có những lỗ hổng cho phép một tin nhắn được gửi vào trong trường lực. Để làm được điều đó, anh cần một thiết bị đã bị bỏ lại trong đài quan sát. Mick buộc Căn đang hoảng sợ phải lấy nó. Căn cẩn thận lẻn vào bằng cách bò trên mặt đất trong bóng tối và vào đài quan sát qua cửa sau. Sau khi anh lấy được thiết bị của mình, một người ngoài hành tinh xuất hiện sau lưng anh và chạm vào kim loại, nhưng nó không thể nhìn thấy chính Căn. Điều này cho phép anh ta chạy trốn và đoàn tụ với bạn bè của mình. Tàu của Alex thực hiện một cuộc tấn công khác nhưng cũng bị trượt, và lần này người ngoài hành tinh bắn trả. May mắn thay, con tàu đã né được hoặc bắn hạ các tên lửa, mặc dù vụ nổ đã làm rung chuyển con tàu. Bây giờ các phi thuyền đã ở rất gần, cuộc tấn công tiếp theo của con người đã trúng đích và họ đã hạ gục hai con tàu. Lúc đó, Samantha đã liên lạc được với con tàu. Cô nói với Alex rằng người ngoài hành tinh sẽ liên lạc với hành tinh của chúng trong 4 giờ nữa, vì vậy họ phải phá hủy đài quan sát trước khi hết thời gian. Alex cố gắng hỏi thêm chi tiết nhưng cuộc gọi bị ngắt. Sau đó, cả đội nhận thấy những dịch chuyển nước bất thường trên các phao. Dường như phi thuyền đang nhảy lung tung khắp nơi để đánh lừa họ. Alex nảy ra một ý tưởng và ra lệnh cho mọi người chuẩn bị vũ khí. Trong suốt phần còn lại của đêm, các con tàu di chuyển về phía hòn đảo và dừng lại ở đó. Vào buổi sáng, khi phi thuyền tiếp cận họ đợi mặt trời mọc và nổ súng để phá vỡ các cửa sổ. Ánh sáng mặt trời ngay lập tức làm mù mắt người ngoài hành tinh và những người lính phóng tên lửa để làm nổ tung phi thuyền với tốc độ ấn tượng. Đột nhiên, các máy hủy diệt quay trở lại và bắt đầu phá hủy tàu của Alex, giết chết binh lính và gây ra nhiều vụ nổ. Một người đàn ông bị mắc kẹt trong hành lang, nhưng trước khi anh ta cũng bị giết, cô giờ đã kéo anh ta ra khỏi đó. Khi con tàu bắt đầu chìm, thủy thủ đoàn nhảy xuống biển để tự cứu mình. Trên những chiếc thuyền cứu sinh, Alex và Nagato dựa vào nhau để leo lên phần còn lại cuối cùng và đã nhảy kịp ngay trước khi con tàu phát nổ. Nhìn thấy điều này từ trên đồi, Samantha và Mick quyết định đi đến đài quan sát, nhưng Căn chọn ở lại. Những người lính trên thuyền cứu sinh cảm thấy thất bại, nhưng Alex nói rằng họ có thể sử dụng một thiết giáp hạm đã ngừng hoạt động đang được sử dụng làm bảo tàng. Họ lên tàu và phát hiện ra các hệ thống đã lỗi thời, vì vậy tất cả việc bắn đều là thủ công. Họ không có đủ người hoặc kinh nghiệm để sử dụng chúng. May mắn thay, những người lính đã nghỉ hưu tham dự sự kiện đã đến tàu sẵn sàng giúp đỡ. Cả hai thủy thủ đoàn làm việc cùng nhau để loại bỏ tất cả các đồ trang trí, vận hành các hệ thống và thực hiện bất kỳ sửa chữa cần thiết nào. Con tàu cất cánh và nhận thấy cấu trúc của người ngoài hành tinh lại bắn những chùm tia đó một lần nữa. Lần này, nó trồi lên khỏi mặt nước và biến thành một cỗ máy chiến đấu với vô số vũ khí sẵn sàng bắn. Alex bảo cô ra chĩa súng sang một bên và con tàu bắt đầu quay. Khi người ngoài hành tinh nổ súng, Alex ra lệnh thả neo. Con tàu ngừng di chuyển và tên lửa của kẻ thù rơi xuống nước. Sau đó, con người bắt đầu làm việc nhanh chóng để bắn càng nhiều vũ khí càng tốt, làm hư hại phi thuyền từng chút một. Người ngoài hành tinh bắn trả và gây ra một số thiệt hại, nhưng không đủ để đánh chìm con tàu. Thủy thủ đoàn tiếp tục bắn và cuối cùng phá hủy phi thuyền, bao gồm cả thiết bị đang duy trì trường lực. Điều này cho phép nửa còn lại của hạm đội cùng với tê dân tham gia trận chiến. Vào lúc đó, người ngoài hành tinh trong đài quan sát gửi đi thông điệp vào một chùm ánh sáng vươn tới bầu trời. Mick và Samantha xuất hiện trên chiếc xe cảnh sát và bắt đầu lái xe qua các kết nối điện cho đến khi họ đâm vào. Điều này đủ để ngăn chặn việc truyền tin, nhưng bây giờ Samantha và khẩu súng bị kẹt trong xe.
Khi một người ngoài hành tinh đến gần, Mick vật nó và bắt đầu một cuộc chiến. Người ngoài hành tinh mất mũ bảo hiểm trong quá trình này và ánh sáng mặt trời làm nó bị mù, cho Mick lợi thế cho đến khi người ngoài hành tinh hạ gục anh ta. Khi sinh vật này sắp giết anh, Căn xuất hiện trở lại và đánh nó bằng thiết bị của mình. Sau đó, Mick bóp cổ người ngoài hành tinh cho đến chết. Trong khi Căn giúp Samantha, bộ ba chạy trốn khi những người ngoài hành tinh khác kết nối lại mọi thứ để gửi lại tin nhắn. Trên tàu, thủy thủ đoàn làm việc cùng nhau để di chuyển một tên lửa đặc biệt sẽ phá hủy đài quan sát. Phi thuyền bị phá hủy chuẩn bị thêm các máy hủy diệt, và vì con người chỉ còn một phát bắn cuối cùng, thủy thủ đoàn nghĩ rằng họ sẽ chết với cuộc tấn công cuối cùng của mình. Tên lửa được bắn ra và làm nổ tung đài quan sát, giết chết tất cả người ngoài hành tinh trong khu vực và dừng vĩnh viễn thông điệp. Khi các máy hủy diệt sắp phá hủy thiết giáp hạm, các máy bay phản lực cuối cùng cũng đến và bắn chúng trước. Các máy bay phản lực cũng bắn bất kỳ tàn dư nào của phi thuyền chính, cuối cùng kết thúc trận chiến. Một thời gian sau, toàn bộ thủy thủ đoàn và Mick được trao huy chương danh dự. Những người lính đã ngã xuống như Seaton cũng được công nhận. Tejan thăng chức cho Alex lên chỉ huy và giao cho anh một con tàu riêng để lãnh đạo. Sau buổi lễ, Alex cuối cùng cũng xin Tejan bàn phước lành. Tejan nói không, nhưng sau đó tiết lộ rằng ông đang nói đùa và mời Alex đi ăn trưa với món bê tâu. Trong khi đó ở Scotland, ba cậu bé nhận thấy một tòa nhà bị phá hủy và tìm thấy một mảnh của con tàu ngoài hành tinh. Họ gọi một kỹ thuật viên để cắt nó ra và phát hiện ra một người ngoài hành tinh còn sống bên trong. Hãy nhớ đăng ký và bật thông báo để bạn có thể xem nhiều video như thế này hơn. Cảm ơn vì đã xem.